Con tàu nào rồi cũng dừng ở một sân ga, như mỗi người rồi cũng có một bến bờ chờ đợi. Cứ vui lên đi dù ngoài kia bão nổi, sóng gió qua đi bình yên lại trở về. Đừng trói chặt lòng mình bởi những suy nghĩ não nề, đừng giấu trong đôi mắt nâu những nỗi buồn sâu thẳm. Đừng giam mình trong 4 bức tường câm lặng, cũng đừng sợ cánh cửa này đóng thì chẳng còn cánh cửa khác mở ra. Đích đến có thể không rõ bao xa, nhưng có thể làm cho mỗi chặng đường trở nên ý nghĩa. Hãy tìm niềm vui trong những điều bình thường như vốn thế. Hãy yêu lấy chính mình và tự chăm sóc mình hơn. Hãy quên những giận hờn, xóa tan những nhỏ nhen ích kỷ. Hãy nhớ thời gian trong một cuộc đời không nhiều, đừng để trôi hoang phí. Và tuổi thanh xuân đâu đến tận 2 lần. Hãy tới những nơi thúc giục bước chân, làm những điều mình thích. Hãy bình tâm lạc quan trước những gì đã mất, vì tương lai sẽ trả gấp bội phần. Con tàu nào rồi cũng dừng lại ở một sân ga, như mỗi người rồi cũng có một bến bờ chờ đợi. Đó là bài Sân ga tình yêu. Còn hôm nay Hương sẽ dẫn các bạn đi thăm nhà ga Hà Nội, hay còn gọi là ga Hàng Cỏ trong thời kỳ đất nước đổi mới nha. Ga Hà Nội, tên cũ là ga Hàng Cỏ, là một nhà ga xe lửa lớn của Việt Nam, nằm trên địa bàn phường Văn Miếu, Quốc Tử Giám, Hà Nội. Từ đây hành khách có thể làm thủ tục mua vé tàu hỏa đi các tuyến trong nước. Phía đường Lê Duẩn là khu A, chuyên phục vụ các chuyến tàu thống nhất đi các tỉnh thành phía Nam. Phía đường Trần Quý Cáp là khu B, chuyên phục vụ các chuyến tàu đi các tỉnh thành phía Bắc. Khu C tại cuối phố Trần Hưng Đạo là ga ngầm chuyên phục vụ các chuyến tàu thuộc các tuyến đường sắt đô thị. Ga Hà Nội tọa lạc tại số 120 đường Lê Duẩn, phường Văn Miếu, Quốc Tử Giám, Hà Nội. Nhìn ra cuối phố Trần Hưng Đạo, các tuyến đường sắt chính: đường sắt Bắc Nam, đường sắt Hà Nội Lào Cai, đường sắt Hà Nội Quan Triều, đường sắt Hà Nội Đồng Đăng, đường sắt Hà Nội Hải Phòng. Năm 1902, ga Hàng Cỏ được khánh thành và đưa vào khai thác cùng với cầu Long Biên, là nhà ga xuất phát của đường sắt Hà Nội Lạng Sơn lúc đầu, rồi đường sắt Hà Nội Hải Phòng năm 1903, đường sắt Hà Nội Lào Cai năm 1905 và đến năm 1936 là đường sắt xuyên Việt, nay là đường sắt Bắc Nam. Ga Hà Nội ban đầu nằm trong diện tích 216.000 m², tức hơn 21 ha, trong đó diện tích xây dựng là 105.000 m² nhà cửa, còn lại là sân ga, đường sắt. Ga Hàng Cỏ ngày nay đã có những thay đổi cả về diện tích và các nhánh, và hiện là ga đường sắt lớn nhất tại Việt Nam. Ga Hà Nội ngày nay vừa giữ được nét cổ kính, vừa hiện đại hóa mạnh mẽ với trang thiết bị thông minh, bảng điện tử, nhà chờ khang trang, đồng thời đang trong quá trình chuyển mình để trở thành ga đường sắt nội đô khi các tuyến quốc gia dần di rời về Ngọc Hồi theo định hướng đến năm 2035. Các thay đổi lớn bao gồm việc tích hợp metro, tuyến nhổn ga Hà Nội đã đi vào hoạt động, nâng cấp tiện ích và quy hoạch chuyển đổi công năng, hứa hẹn không gian văn hóa, thương mại dịch vụ, du lịch trong tương lai, hiện đại hóa cơ sở vật chất, trang thiết bị thông minh, bổ sung bảng thông tin điện tử, hệ thống an ninh, tiện ích hiện đại, phòng chờ sạch đẹp, khang trang, tích hợp metro, tuyến metro nhổn ga Hà Nội đã đưa vào hoạt động, kết nối ga với hệ thống đường sắt đô thị, thanh toán không tiền mặt, áp dụng công nghệ sinh trắc học và định danh điện tử cho vé metro. Chuyển đổi công năng và định hướng tương lai, ga nội đô, ga Hà Nội sẽ tập trung vào phục vụ đường sắt đô thị và kết nối liên vùng, trong khi đường sắt quốc gia sẽ được di rời dần về ga Ngọc Hồi, trung tâm mới, phát triển hạ tầng xung quanh, các vòm cầu đường sắt lịch sử, cầu Long Biên đang được chỉnh trang, tạo không gian công cộng, kết nối phố cổ, điểm nhấn văn hóa, định hướng biến ga và khu vực xung quanh thành không gian văn hóa, dịch vụ, du lịch, giữ gìn giá trị di sản. Duy trì sự nhộn nhịp, dù có nhiều phương tiện mới, ga Hà Nội vẫn là trung tâm giao thông sầm uất, tấp nập, kết nối đến mọi miền đất nước. Ga Hà Nội đang chuyển mình từ một ga tàu hỏa quốc gia lớn thành một trung tâm giao thông công cộng, đô thị hiện đại, thông minh, kết hợp hài hòa giữa giá trị lịch sử và tiện ích tương lai. Khu A 120 Lê Duẩn, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, chuyên phục vụ cho đoàn tàu Bắc Nam với điểm đầu từ ga Hà Nội và điểm cuối là ga Sài Gòn. Thời gian làm việc khu A ga Hà Nội từ 8 giờ đến 22 giờ 30, từ thứ Hai đến Chủ nhật. Khu B đường Trần Quý Cáp, phường Văn Miếu, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, chuyên phục vụ cho đoàn tàu đi các tỉnh lân cận. Thời gian làm việc khu B ga Hà Nội
từ 5 giờ 10 đến 6 giờ, 8 giờ đến 11 giờ 30, 14 giờ đến 17 giờ 30, từ thứ Hai đến Chủ nhật. Hành khách muốn mua vé có thể đến mua trực tiếp tại ga hoặc liên hệ qua số điện thoại hay website bán vé tàu trực tiếp. Việc mua vé trở nên rất đơn giản và tiện lợi hơn bao giờ hết. Đồ đạc mang theo bạn cần sắp xếp gọn gàng, luôn đảm bảo trong tầm tay, tránh làm rơi hoặc bị mất cắp trong quá trình di chuyển vì lưu lượng khách đến ga rất đông. Nên đến ga sớm khoảng 15-20 phút để ổn định vị trí, tránh đi nhầm toa tuyến. Luôn chủ động cập nhật tình hình giờ tàu chạy từ phía nhà ga, vì giờ tàu có thể thay đổi nếu thời tiết xấu. Sau khi cách mạng tháng 8 thành công, ngày đêm các đoàn tàu đưa các đoàn quân Nam tiến từ các địa phương vào Nam chống quân Pháp. Năm 1954, lực lượng Việt Minh tiếp quản nhà ga. Năm 1972, nhà ga đã bị trúng một quả bom lớn của Mỹ. Ngôi nhà đại sảnh của nhà ga đã bị đánh sập hoàn toàn. Từ năm 1972 đến 1975, tàu hỏa và các xe tải đều phải chạy vào ban đêm. Sau ngày thống nhất năm 1975, ga Hàng Cỏ được đổi tên thành ga Hà Nội và xây dựng lại nhà đại sảnh theo kiến trúc mới. Cùng với việc xây dựng ga Giáp Bát để vận chuyển hàng hóa, ga Hà Nội trở thành ga vận chuyển hành khách lớn nhất cả nước. Năm 1989, nhà ga được đầu tư, cải tạo, nâng cấp để phục vụ hành khách. Ga Hà Nội là đầu mối giao thông vận tải quan trọng của nước Việt Nam nói chung, của thủ đô Hà Nội nói riêng. Với tinh thần qua sông không cầu, chạy tàu không ga, năm 1955 Tổng cục Đường sắt được thành lập và Đảng ủy Tổng cục Đường sắt ra đời. Lúc này trực thuộc Đảng ủy Tổng cục Đường sắt gồm 6 chi bộ, trong đó có chi bộ các nhà ga thuộc Hà Nội. Giai đoạn này miền Bắc bước vào xây dựng kinh tế, hàn gắn vết thương chiến tranh, chi viện đắc lực cho nhân dân miền Nam đấu tranh chống Mỹ và bè lũ tay sai. Sau khi hòa bình lập lại và trong thời kỳ đổi mới, lịch sử ga Hà Nội đã sang trang mới, ga Hà Nội đã được xây sửa lại khang trang hơn. Nhà ga đã trở thành đầu mối giao thông quan trọng trong vận chuyển hành khách, hàng hóa với 5 tuyến đường sắt trong nước và liên vận quốc tế, đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân thủ đô và nhân dân cả nước. Với những thành tích đóng góp to lớn trong thời kỳ kháng chiến, hòa bình và giai đoạn đổi mới, ga Hà Nội đã được Đảng, Nhà nước tặng nhiều danh hiệu cao quý, đánh dấu quan trọng trong lịch sử ga Hà Nội. Ga Hà Nội là một ga đường sắt có tầm ảnh hưởng quan trọng và lâu đời nhất ở Việt Nam, cùng với ga Sài Gòn và ga Đà Lạt, Lâm Đồng. Đây không chỉ là một trong những trạm giao thông huyết mạch của thành phố, mà còn là một di tích lịch sử về kiến trúc văn hóa đặc biệt của thủ đô Hà Nội. Vai trò của ga Hà Nội trong chiến tranh, nơi đây đóng vai trò làm nơi trung chuyển vũ khí, nguồn lương thực hỗ trợ vận chuyển. Nhà ga cũng chứng kiến nhiều sự kiện lịch sử quan trọng và trở thành một biểu tượng của ý chí khát vọng tự do, độc lập của nhân dân Việt Nam. Ga Hà Nội là một trong những nhà ga cổ kính và mang tính biểu tượng của Việt Nam. Nơi đây được xây dựng từ năm 1902 dưới thời Pháp và đã chứng kiến bao thăng trầm lịch sử của dân tộc. Đến với ga Hà Nội, bạn như được quay ngược thời gian, trở về với những ký ức về một Hà Nội xưa cổ kính và lãng mạn. Tham quan kiến trúc nhà ga, chụp ảnh lưu niệm hoặc thưởng thức cà phê tại quán xá nhỏ xinh là những hoạt động thú vị khi ghé đến đây. Sau nhiều giai thoại của lịch sử, ga Hà Nội trở thành nơi người dân địa phương và du khách quốc tế gặp gỡ, trao đổi. Nhà ga cũng là biểu tượng lớn của thành phố hội nhập và phát triển bền vững. Ga Hà Nội có cấu trúc 3 tầng với công năng chính: tầng 1 đại sảnh bán vé và lối ra vào sân ga, tầng 2 dành cho nhân viên nghiệp vụ, kỹ thuật, tầng 3 là nơi làm việc hành chính, phục vụ cả khách và hàng hóa, nhưng ưu tiên hành khách. Hiện tại còn có thêm các tiện ích như khu chờ, ăn uống, wifi và dịch vụ quốc tế, hướng tới tương lai là ga trung tâm đa phương thức. Ở ga Hà Nội, việc dẫn khách ra tàu trên các đường ray chủ yếu thông qua các nhà chờ, phòng chờ và lối đi bộ có mái che, dẫn đến các sân ga tương ứng nơi hành khách lên tàu. Với hệ thống chỉ dẫn rõ ràng, đặc biệt là tại ga trung tâm, khách đi tàu liên tỉnh, tàu du lịch và tàu đô thị có lối lên tàu riêng biệt, kết hợp với việc kiểm tra vé tại cửa soát và tại tàu. Hành khách mua vé mang theo giấy tờ tùy thân vào sảnh chính tại 120 Lê Duẩn, xem bảng điện tử, biển báo để biết số hiệu tàu, số đoàn tàu và số hiệu sân ga. Đi qua các cầu vượt bộ hành hoặc hầm chui để sang các đảo sân ga. Lối lên tàu thường có cửa soát vé tự động, thủ công hoặc nhân viên kiểm tra vé ngay trên sân ga trước cửa toa tàu. Các toa được đánh số và tên, nhân viên tàu hỗ trợ tìm vị trí ngồi hoặc giường. Hệ thống kết hợp giữa biển báo, nhân viên hỗ trợ, cơ sở hạ tầng, cầu vượt, hầm và các lối đi chuyên biệt để dẫn khách lên tàu một cách an toàn và tiện lợi. Để lên tàu ở ga Hà Nội, bạn cần đến ga sớm 30 đến 60 phút.
mang theo vé bản cứng hoặc điện tử và giấy tờ tùy thân, căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân, làm thủ tục tại cửa soát vé, quét mã QR hoặc xuất trình vé, giấy tờ để lấy thẻ lên tàu, sau đó tìm đúng toa và số ghế theo hướng dẫn của nhân viên. Tên trên vé phải trùng khớp với tên trên giấy tờ tùy thân. Giữ thẻ lên tàu cẩn thận vì có thể bị kiểm tra lại, tuân thủ hướng dẫn của nhân viên nhà ga và tiếp viên trên tàu. Tại ga Hà Nội hiện có nhiều đoàn tàu khách truyền thống và cả tàu du lịch mới như Hà Nội 5 cửa ô, bao gồm các tuyến liên tỉnh SE, NA, JQB, TH và tàu du lịch văn hóa Hà Nội 5 cửa ô đi Bắc Ninh, phục vụ nhu cầu đa dạng với lịch trình cụ thể thay đổi theo từng ngày, đặc biệt các tàu đường dài như SE1, SE2, SE3, SE4. Ga Hà Nội chủ yếu phục vụ vận chuyển hành khách đi các tỉnh thành trong nước, nhất là tuyến Bắc Nam và các tuyến lân cận như Hải Phòng, Lạng Sơn, đồng thời là trung tâm giao thông đa phương thức quan trọng, kết nối đường sắt, đường bộ, thương mại, văn hóa, với vai trò là cửa ngõ giao thông chính của thủ đô, phục vụ cả nhu cầu lịch sử và phát triển hiện tại. Toa tàu hỏa được thiết kế đa dạng, tùy loại, ghế mềm, giường nằm cứng hoặc mềm, tàu du lịch 2 tầng, tập trung vào tiện nghi hiện đại như điều hòa, đèn đọc sách, cổng sạc USB, cửa kính lớn và nội thất chống cháy, ồn, với không gian được tối ưu hóa, khoang từ 4 đến 6 giường, ghế xoay 180 độ, đảm bảo sự thoải mái, riêng tư và an toàn cho hành khách trong suốt hành trình đường dài. Khung toa thường làm từ thép có độ bền cao, được thiết kế theo model hóa để dễ dàng bố trí và sửa chữa. Nội thất sử dụng vật liệu composite, chống cháy, chống bụi, giúp tăng độ bền và dễ vệ sinh. Chống ồn và chống rung, các thành toa được sơn chống ồn, sàn có thảm chống cháy, hệ thống giảm xóc, lò xo không khí giúp giảm rung lắc và tiếng ồn hiệu quả. Tiện nghi bên trong toa, ghế ngồi, ghế mềm điều hòa, có loại xoay 180 độ, tự điều chỉnh hướng, ghế cứng có đệm và rèm che, giường nằm, khoang giường nằm 6 giường hoặc 4 giường, có nệm, chăn, ga, gối, rèm riêng tư, đèn đọc sách và cổng sạc USB. Hệ thống điều hòa được cải tiến phân phối gió lạnh đều, có thể điều chỉnh hướng gió trực tiếp, vệ sinh rộng rãi hơn, có vòi xịt, gương đèn cảm ứng, máy sấy tay và hệ thống xử lý chất thải tiên tiến. Khu vực chung có toa ăn uống, giải khát và không gian đi lại tự do giữa các toa. Công nghệ màn hình LCD hiển thị thông tin, hệ thống âm thanh và đôi khi có Wi-Fi miễn phí. Hình ảnh đoàn tàu về ga Hà Nội gợi lên ký ức về hành trình, sự sum họp, chia ly, hoài niệm về Hà Nội xưa, vẻ đẹp văn hóa, lịch sử qua các thời kỳ, từ thời Pháp thuộc đến hiện đại, nỗi niềm, hy vọng, ước mơ của bao thế hệ người dân. Đặc biệt là hình ảnh Hà Nội 5 cửa ô gợi nhắc về Thăng Long nghìn năm văn hiến và trải nghiệm du lịch độc đáo, kết nối quá khứ và hiện tại. Ga hàng cỏ xưa là biểu tượng của Hà Nội, nơi giao thương, chứng kiến bao cuộc chia ly, sum họp, gắn liền với kiến trúc Pháp cổ và bản sắc văn hóa thủ đô. Hình ảnh đoàn tàu về ga Hà Nội không chỉ là phương tiện mà còn là nhân chứng lịch sử, nơi lưu giữ hồn cốt văn hóa, tình cảm con người và những câu chuyện không bao giờ cũ của mảnh đất Thăng Long. Hình ảnh hành khách rời tàu chờ người nhà đến đón gợi lên sự đoàn tụ, sum vầy, niềm vui, nỗi nhớ, sự mong chờ, hy vọng về những điều tốt đẹp, đồng thời phản ánh cuộc sống mưu sinh và sự đối lập giữa thế giới bên ngoài tươi sáng và hiện thực cuộc sống giản dị, có phần nghèo khó tại ga tàu. Đặc biệt trong bối cảnh tác phẩm văn học như truyện ngắn Hai đứa trẻ của Thạch Lam, sự vất vả, mệt mỏi của những người đi làm ăn xa trở về, những gánh hàng rong, những người buôn bán tấp nập tạo nên cảnh tượng sinh động. Niềm vui của hành khách đối lập với tâm trạng buồn bã, tẻ nhạt của những người ở lại. Sự quan tâm, chia sẻ giữa người với người, giữa người nhà với người đi xa, tạo nên nét đẹp bình dị, nhân văn. Sự gặp gỡ của người thân sau những chuyến đi xa mang đến niềm hạnh phúc vỡ òa. Những cái ôm siết chặt, những nụ cười rạng rỡ, những lời hỏi thăm ân cần, nỗi nhớ thương mong ngóng bấy lâu nay được đền đáp. Chuyến tàu mang theo những câu chuyện mới, những món quà, những tin tức từ bên ngoài. Đối với những người dân nghèo nơi phố huyện,
Tàu còn là biểu tượng của thế giới khác, của những ước mơ đổi đời về một cuộc sống tươi sáng hơn. Hình ảnh này không chỉ đơn thuần là một cảnh sinh hoạt đời thường, mà còn chất chứa nhiều tầng ý nghĩa sâu sắc về tình cảm, ước mơ và hiện thực cuộc sống con người, đặc biệt khi được đặt trong bối cảnh nghệ thuật. Ga Hà Nội là một chứng nhân lịch sử đã chứng kiến biết bao thăng trầm của dân tộc ta. Trong những năm tháng chiến tranh, nhà ga là nơi trung chuyển nguồn lương thực, vũ khí quan trọng nhằm góp phần bảo vệ Tổ quốc. Đến thời Bình, ga Hà Nội vẫn đảm nhiệm vai trò là cửa ngõ giao thông nối liền thủ đô với mọi miền Tổ quốc. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và share để nhận được những video mới nhất của mình nha. Xin chào tất cả các bạn.